Đây là tài nguyên biển đây, chào anh. Giờ mình vô ở đây nữa này, coi trong đây mới đẹp nha mấy em. Chỗ là trong đây nè. Đấy, chỗ đây vừa mát vừa đẹp nè. Đây đây. Đây tài nguyên bạn. Biển đảo Hoàng Sa, Trường Sa nha mọi người. Đang nhắm ở trong đấy con. Đấy, vô đây mát hẳn liền không? Vô đây chụp hình đi Thảo à, vô đây chụp hình đi. Xem từ từ đâu, hai bên. Đây là con ốc sò đúng không? Trai, trai khổng lồ. Này, cá biển quay chụp nhiều vô, mẹ vàng ấy. Đây cá mập đây. Đấy. Cá gì đây chụp? Hả? Cá thu sông. Cá thu sông. Đọc tiếng Anh là cái gì? To hơn. To quá to. Đẹp quá. Biển san hô. Đây là cá ngừ quay ngược dài á, chụp chụp hình vô. Quy đi. Quy vô. Kìa em cá bao rồi, bao nước kìa. Hoài vô. Cái gì đẹp chứ không? Cái đẹp hơn. Chụp hình, hai đứa vô chụp không? Đưa thầy chụp cho. Chụp không? Không hả? Chụp nhiều vô, chụp mẹ nãy vậy chụp nhiều vô. Đi tiếp. Xem tiếp là xuống dưới kia nữa. Xuống dưới kia nữa. Đi sau này đợt trước người ta chụp hình rồi. Wow. Very good. Ồ, đây cá này đẹp mà. Chụp như này vô. Đấy. Thấy chưa? Hải Dương học qua mọi người. Chụp không? Ôi vừa lành vô đấy nó đẻ nhiều nó. Đi tiếp, đi tiếp, quay, quay rồi đi tiếp. Xin chậm chậm. And Ma, what do you think about the aquarium? Kéo mũ lên Thảo, sao sụp vừa, kéo mũ lên. Kéo mũ lên, tháo khẩu trang ra. Bỏ khẩu trang ra vô nhà không cần đeo nữa. Cá đã không? Rồi đây nè. Sụp nhiều vô. Đồ cá bơi hay không? Nước cá bơi đó. Hãy
Cái nước người ta tạo oxy vô để cá nó sống, người ta tạo cái một khí oxy. Giờ không có đem điện thoại theo quay nè. Rồi trong này mới đẹp này. Rồi trong này mới đẹp này. Ôi vô nước xung quanh mình luôn nè, thấy chưa? Ôi vô nước xung quanh mình luôn nè. Cá mập, cá mập. Tháo nước xung quanh mình luôn không? Nước ở trên mình luôn không? Mình đi dưới lòng nước không? Cá mập, cá mập này, cá mập này. Cá mập, cá mập. Cá mập, cá mập. Cá mập, cá đuối, cá đuối, cá mập. Vô, vô đây. Má hẹn luôn anh ơi, vô đây. Vô đẹp. Quá đẹp luôn. Dạ. Tí em lấy video em chụp cho. Dạ, tí gì em lấy video em chụp cho. Có cả, có cả. Let's go. Đi chậm di chuyển chậm chậm di chuyển chậm chậm. Hello. Nước ở trong mình luôn không? Giờ ra hết đoạn đường hầm cá nha mọi người.